quyết đồng ý bán lại thì chị lấy tiền về chuộc cũng được. Ra tiền mua cái số nhà này là vô lý lắm. Sử dụng đất điều 1 khoản 2 thì chị nói như thế là hoàn toàn là sai, không đúng. Sai, là nhà của tôi, là thuộc quyền sở hữu của tôi, nhưng mà chị Nghiệp cứ đòi đuổi tôi đi ra khỏi nhà, cam kết xong cho chị ấy nhất trí, chị ấy ký vào. Nếu mà chị ấy không ký vào thì bây giờ chị ấy đi ra khỏi nhà tôi luôn. Cháu cố bắt con gái đi tù đi, con gái này lão lắm. Cháu thế bạn cứ báo cháu bên đây gặp bác với lại chị. Bây giờ là con gái là bảo chẳng cái gì cháu ạ, bắt đi. Mẹ buồn cười nhỉ, lúc nào cũng bảo cả công an bắt con đi nữa. Lúc nào cũng bảo con hôm nay phải đuổi bằng được cái Tết đi ra khỏi nhà nhá. Con là Hôm nay mẹ phải hổ con đuổi bằng được, bảo phối hợp với con với công an đuổi Tết ra khỏi nhà nhé. Bác ấy, Dạ. đây là ai hả bác? Đây mẹ, để con nói, để con giới thiệu. Đây là mẹ, đây là con gái của mẹ Sơn. Thế là giờ tôi đi làm dâu, xong tôi quay về. Thế là chị là con gái của bác này. Ừ. Tức là đi làm dâu xong bây giờ quay về, quay về nhà. Thế. Bây giờ đấy con gái về đây cứ đòi cái nhà này ở. Vâng. Bác cứ bình tĩnh tí nữa, cháu khác có hướng giải quyết cho bác. Vâng. Đấy bạn ạ, hôm nay tớ cũng gọi bạn đến thì cũng có một số công việc rất là quan trọng. Thì tớ cũng xin nói cho bạn biết là đây là chị gái chồng cũ của tớ. Vâng. Đấy thì bây giờ thì tớ cũng xin kể đầu đuôi cho bạn nghe. Mấy hôm nay mày còn dám đuổi công an, gọi công an ra đây mà giải quyết à? Con gái Con đừng làm mơ thế nhá. đấy, con ăn là nuôi Thế đây là là chị bình rồi. tĩnh để em Mà đừng có mà mơ. Mẹ bảo chẳng nghe. thế hôm nay bạn gọi tớ lên đây là mục đích là bạn có chuyện gì không? Đấy tớ mới đang nói chuyện đấy. Thì bây giờ là như này. Thế chị, bây giờ chị em nói với chị nhá. Bây giờ công an người ta đến nhà rồi, chị cũng phải bình tĩnh để mà giải quyết chứ. Bình tĩnh cái gì? Dám gọi công an về giải quyết lấy cái nhà này à? Bình tĩnh đi. Bạn với bác ấy thông cảm nhá. Cháu tớ đang ốm nên là tớ đeo khẩu trang nói nó không rõ lắm, cho nên là bạn bác thông cảm nhé. Không sao đâu. Đấy thì chuyện gì thì bạn kể cho tớ xem nào, nghe xem. Bây giờ là tớ sẽ nói câu chuyện này nó cũng dài lắm, cũng phải nói từ đầu đuôi thì cho công an để công an còn điều tra vụ việc này. Thì thứ nhất là như này, ngày trước ấy thì tớ với lại mẹ chồng cũ đây thì lúc đấy còn con dâu, thì lúc đấy hai vợ chồng tớ cũng chưa bỏ nhau đâu, nhưng mà con trai của bà thì lại đi cờ bạc xong là cắm cái nhà này. Xong là tớ đến hạn rồi thì không thấy anh ấy về chuộc, con trai của bà ấy về chuộc, không thấy ông chồng về chuộc thì tớ mới bỏ tiền ra chuộc. Không chuộc thì cũng đến hạn rồi thì cái người cầm cố nhà này thì người ta lại bán cho người khác. Đấy, thế là tớ cũng thấy tiếc quá, thì bao nhiêu công sức của mình đổ vào đây rồi thì tớ mới đi vay mượn tiền về tớ mới chuộc lại cái nhà này. Thì chuộc xong rồi thì cũng có cả bên địa chính các thứ nữa, người ta về làm kỹ càng hết rồi. Thì bác cũng là đồng ý, lúc đấy là bác cũng đồng ý là chuyển nhượng sang tên cho tớ. Nhưng mà lúc đấy thì các con của bà thì lại không có ai ở nhà. Chị đây là chị gái chồng của tớ là đi làm dâu. Đấy, sau khi làm dâu bây giờ hai vợ chồng chị thắc mắc nhau như thế nào đấy, mà chị không có nhà ở thì chị bây giờ chị quay về tìm mẹ. Thì về tìm mẹ thì cái nhà này thì em trai đã bán rồi, thì tớ với em trai của chị này cũng bỏ nhau rồi. Thì tớ chuộc về thì bây giờ chị Nguyệt này
về cứ khăng khăng là đòi lấy tài sản. Lấy tài sản thì trong khi đó là ở đây là sổ bìa đỏ là tên của tớ. Đây bạn cứ xem này. Tên của tớ, đây là giấy mua bán để chuộc nhà đàng hoàng, có chữ ký đàng hoàng. Hiện tại là cái nhà Đấy. này là Nhà bạn này là đã đấy bỏ bây giờ tiền ra là mua đây, rồi. đúng rồi. Xong Đây là là tên của có tớ sổ này. đỏ ở đây hết rồi. Đúng rồi. Giấy Đấy, tờ bạn có thể đầy đủ là đây rồi, đúng bạn không? mở ra xem, vâng, cái đấy là giấy mua bán chuộc nhà đấy. Đây là sổ bìa đỏ, đây là thuộc tên của tớ. Đấy, công an cứ xem đi, không có Đấy. chữ ký của tôi đâu. Tức là hiện tại là bây giờ chưa Bây có giờ chữ đừng nói ký nhé. của chị này. Vâng, Có tức phần là như thế này. đừng nói nhiều. Bên cảnh sát ạ, bây giờ cũng như thế này là cũng do là cũng sơ suất ở bên tư pháp một phần. Thì khi đó thì địa chính xuống làm ấy, thì địa chính người ta cũng chỉ giải quyết để mà giao hồ sơ cho bên tư pháp thôi, tư pháp người ta duyệt. Nhưng mà khi đó là tư pháp duyệt thì tư pháp lại không xem ký là ở trong cái quyển sổ cũ của bà ấy là có tên thành phần là của chị gái với lại cô Nhuận nữa. Cô Nhuận thì cũng thuộc là con nuôi thôi mà vẫn có phần ở trong đó, thì với lại tên của anh Hà nữa. Thì nếu mà lúc đấy mà tư pháp người ta duyệt cái sổ đấy, nếu mà người ta xem ký ấy, thì có tên thành phần của các chị ở trong đó thì tớ cũng không chuộc đâu. Nhưng mà lúc đó thì tư pháp người ta lại không xem ký thì thành viên ở trong đó vẫn có phần ở đấy, thì người ta lại không xem ký. Thì tớ không biết thì gì, tớ cũng cứ tưởng là bên pháp luật người ta cũng làm đúng rồi đấy, thì tớ cũng bỏ tiền ra chuộc. Thế thì không ngờ bây giờ là chị gái chị về, chị cứ đòi là lấy hết cái nhà này, không cứ đuổi tớ ra khỏi nhà. Đấy thì bây giờ tớ cũng là một người dân thì tớ cũng không hiểu được luật hết. Thì bây giờ tớ cũng mong bạn là làm ở bên luật đấy thì bạn giúp đỡ cho tớ xem là bây giờ chị gái về đòi tài sản như thế thì theo luật có đúng không. Đấy thì cũng mong bạn là hôm nay cũng giải thích cho cả chị gái và cả bác cho biết, cho nó thật rõ vào. Đấy không thì mấy hôm nay khúc mắc suốt cả ngày thì tớ cũng thấy bức xúc lắm. Cháu sẽ nói bác với chị với bạn này nhé. Theo tôi đã xem hết cái sổ bìa đỏ này, sổ đất, nhà đất này. Thì bây giờ nhé, thì cái sổ này hiện tại là tên của chị Tuyết. Đấy, thì trước đây thì chị cũng là người đi làm dâu đúng không? Thì không ở đây thì tức là con của bác này đi cắm đi bán, xong là đấy bây giờ chị Tuyết là chị là mua chuộc lại. Đấy thì hiện tại là đang sổ của chị Tuyết. Đấy, giấy tờ cũng đầy đủ đây hết rồi. Đấy thì mua thì cháu cũng đã xem rồi, mua thì với giá là 200 triệu. Đấy thì bây giờ nếu mà chị muốn ở đây thì bây giờ chị phải chuộc lại cái số, trả lại cái số tiền cho chị Tuyết. Còn cái giá cả đấy thì chị Tuyết bán như thế nào thì đấy là quyền của chị. Đấy, bắt buộc là chị phải trả tiền xong là chị mới được ở cái căn nhà này theo đúng pháp luật. Thì bây giờ ấy thì chị Tuyết đang là sổ đây rồi, thì chị Tuyết vẫn là người có quyền. Thế bây giờ chị tính nào tính, nhưng mà chị vẫn phải, nếu mà chị muốn ở căn nhà này thì chị phải trả tiền cho chị Tuyết thì mới là đúng. Chứ còn bây giờ đương nhiên là chị chưa có cái gì mà chị đi làm dâu rồi, xong bây giờ về xong là bắt đầu lại đuổi cái chị Tuyết đi là không đúng. Bởi vì bây giờ chị Tuyết đã có sổ đỏ các thứ dành đây, chữ ký ở đây rồi. Đấy thì bây giờ chị là biện pháp là chị, nếu mà chị muốn ở đây thì chị phải lấy số tiền đó để mà chuộc. À thôi, cái nhà tôi phải mất tiền vì chuộc à? Công an nói cho công an biết nhá. Bây giờ tiền đây là nhà của tôi. Bây giờ tiền bảo tôi chuộc cho cái Tuyết. Lúc đấy là cái Tuyết chuộc ở đâu thì tôi không biết. Là thằng em nó ở nhà thì thằng em bán thì chị không biết. Bởi vì chị đi làm ăn xa mà. Thế là bây giờ chị về là cứ biết là cái nhà này là của chị, nhà của chị. Mà bây giờ bảo đương nhiên bảo là chị ra tiền mua cái số nhà này là vô lý lắm. Không mua cái gì mất tiền mà lại chuộc lại nữa đâu.
Chị nói thế nào chứ bây giờ hôm nay em gọi công an đến làm việc như thế rồi chị cũng còn khăng khăng, bây giờ công an người ta nói đúng luật là như thế còn gì nữa. Thế bây giờ đây tên của em, giấy mua bán cũng ở đây rồi, thế bây giờ chị cứ bảo là nhà chị cứ ở, thế bây giờ nhà chị cứ ở thì như theo lúc nãy cảnh sát đang nói rồi, nếu mà chị muốn ở thì chị phải trả tiền cho em, mà với cái số tiền đấy bây giờ đấy, theo em bán hiện tại bây giờ cả cái số đất này, cả cái số nhà ở này thì em gọi là chỗ người quen biết thì em cũng bán với cái giá vừa phải thôi, thì bây giờ chị cứ giả vào đây cả số đất này chị giả cho em 700 triệu. Điên này, em điên à? Không phải Tự điên, dưng khắc bảo là chị lấy tiền về cho em à? không nói gì Nhà nhiều. của chị xong là bây giờ lại chị lại lấy cái số tiền mà giả cho em à? Thế bây giờ Không là mơ. Thế bây giờ Không là nhá, mơ nhá. thế bây giờ nhá, bây giờ là đấy, theo công an người ta cũng nói rồi, đúng là tên của em rồi, em chuộc về rồi, thế bây giờ chuộc về tên của em thì thuộc quyền sở hữu của em, thế bây giờ chị muốn ở thì bây giờ chị phải trả tiền cho em là đúng. Thế còn lúc gì nữa. đấy bây giờ là đừng có nói nhiều có cái gì chữ ký của chị đâu mà chị không biết nhá. Bây giờ tôi nói với công an này. Bây giờ tôi không biết là chuộc hay là không chuộc. Chuộc không là chuộc tôi- giấy tờ đấy, công Tôi an không cũng biết xem nhá, xong tôi rồi. cứ giải thích, tôi bảo công an như thế này nhá. Nhất quyết là tôi không lấy cái gì tiền về chuộc cái nhà này đâu nhá. Bởi vì cái nhà lúc đấy chuộc tôi không biết. Tiền của nó bao nhiêu tôi không biết. Bây giờ em nói thế nào chẳng biết. Em Con đã gái bảo à? cho chị không cho em. Bây giờ em nói thế nào cũng chẳng biết. Chữ ký đây. Cái này thung đồn và ký nhau chẳng biết. Đây là điểm chỉ. Mẹ im mà con mà nói. chả biết cái gì Mẹ đâu. vào đây. già rồi mẹ không biết cái gì đó. Mấy cái Tết nó lấy dùng mà mẹ chuyển nhượng cho như thế này cũng được. Mẹ im để cho con biết. Con nói. Con đừng nói, con nói nhiều à. Bây giờ hứng chi là nhà của mình là lại lấy bao nhiêu tiền về để chuộc cái gì. Bây giờ Tết nói thế nào chẳng được. Bây giờ các công an này nói thế nào chẳng được. Đương nhiên là nhà mình ở xong là lấy tiền lúc đấy cái Tết chuộc tiền con có thấy không? Chị đừng có mà nói ngang, ở trong này có chữ ký cả cái người ký vào đây, em chuộc như thế nào. Ký Trong này có giấy cái tờ. nào chẳng ký được. Bây giờ bảo tôi ký thế nào chẳng được. Em Tuyết mày nói như thế nào chẳng được. Bây giờ tôi giải thích với công an đi. Tôi tôi phải lấy cái nhà này, tôi không bao giờ tôi trả tiền nhá. Trả lại cái số nhà tôi từ ngày xưa tôi ở, bây giờ tôi về tôi ở. Có phần của tôi là tôi ở. Tôi không bao giờ tôi có tiền mà trả cho cái Tết đâu nhé. Thôi. Con gái ạ, con gái đi làm dâu mấy năm để chả biết cái gì đấy. Con mẹ con Hà đấy đi cứ đi lấy là vợ hai rồi, bây giờ là cháu Tết không bỏ nhau là cháu Tết lấy cái nhà này đấy. Mẹ không có cháu Tết là mẹ không có ở đâu đâu. Bây giờ có cháu Tết là lấy cái nhà này này. Mẹ Chụp cái ơi, nhà này không mẹ phải, cứ ở mẹ nói thế đây. không phải, không đúng. Đúng. Con Hà này, em Hà nó bán thì không biết, nó lấy lúc đấy nó lấy nhau rồi. Nhưng mà Hà nó cái Tuyết này nó không đẻ được con thì Hà nó đi lấy vợ hai, thế mà nó không bán hay không bán là con không biết. Nhưng mà mẹ thì cứ nghe Tuyết bảo là Hà bán rồi. Bây giờ lại bảo con đưa ra cái số tiền này chuộc. Chẳng mất tiền nhiều lắm mà. Nhà của mình lại quay về mình lại lấy tiền để chuộc à? Con ạ, con trai Không bao giờ có chuyện này đâu. con trai bán bây giờ cháu Tết là chuộng về là con gái đừng nói thế. Đấy thì tôi cũng nghe hết cả hai bên nói rồi, thì tôi cũng đã ghi biên bản đấy hết rồi. Thì theo bộ luật sử dụng đất điều 1 khoản 2 thì chị nói như thế là hoàn toàn là sai, không đúng. Đấy thì bây giờ chị Tuyết này đã có đủ giấy tờ đây rồi. Đấy tức là sổ bìa đỏ sử dụng đất, nhà ở đấy thì phải có. Chị muốn ở cái nhà này thì chị phải có cái sổ đó. Mà ở đây tôi cũng đã thấy chính quyền địa chính các thứ người ta đã ký kết vào đây, ký vào đây rồi. Đấy bàn giao cho chị này rồi. Bây giờ chị này có quyền sử dụng, đấy, sở hữu cái căn nhà này. Nếu mà chị muốn ở đây thì chị phải, đấy thì như chị Tuyết đã
nói phát giá rồi thì 700 triệu đúng không? Vâng, 700 Thì- triệu là tất đấy. cả cái cả khu vườn này chứ không phải mỗi cái nhà này đâu. Đấy, Tất cả thì, đất đai khu vườn này, cả cây ăn quả luôn. Đấy thì bây giờ chị nếu mà ở đây chị phải lấy số tiền để mà mua với chị Tuyết này, xong là chị Tuyết này bàn giao sổ đỏ cho chị, đứng tên của chị mới được sử dụng đất này, mới được ở đây. Nếu chị mà không trả số tiền đó thì chị Tuyết vẫn có quyền là nhà của chị. Đấy cho nên là chị là người là phải phải ra đi, chứ không phải là chị là ra đi đâu. Đấy, hiện tại là chị là người đã đi làm dâu rồi, quay về lại tranh chấp cái nhà của người khác là hoàn toàn là sai, không đúng theo quy định pháp luật, là chị là người là sai hoàn toàn. Đấy, nói cả bác cũng ở đây cũng nghe rõ rồi. Đấy, chứ còn con gái đã đi làm dâu rồi thì không bao giờ được quay lại để tranh chấp nhà ở nữa, các thứ nữa. Đấy, đất đai các kiểu đó. Ôi cô An ơi, nói cái câu này mà nghe được à? Con gái mà đi làm dâu không có quyền à? Chị đi làm dâu có cắt khẩu đi đâu? Có cắt khẩu đi không, cắt khẩu đi mấy không có quyền chứ. Chưa cắt khẩu, nhưng mà chị là người con gái thì chị phải có phải đi làm dâu, chứ không phải là chị ở nhà thôi. Trừ khi con trai ở nhà thì mới được có quyền tranh chấp. Chứ còn chị là bây giờ là mình là con gái nên là chị đã đi làm dâu rồi, bây giờ chị đi làm dâu không nên thôi, chị quay lại tranh chấp với nhà thì chị đã là người sai hoàn toàn pháp luật rồi. Đấy, chị cứ nghiên cứu đi. Nếu mà chị còn khăng khăng còn tranh chấp với chị Tuyết này thì chúng tôi bắt buộc chúng tôi phải xử lý chị đấy, điều tra cho rõ ràng ấy. Đấy, chị nghe rõ chưa? Gió cái gì? Ai bảo là con gái đi ra đi không có phận. Đừng nói nhiều là Cán bộ ơi, ai bảo là con gái mà đi làm dâu không có quyền? Ai mà như thế? Con gái con trai là con như nhau hết, mà đây là đi làm dâu, đi làm ăn xa, không chưa kịp về, với lại là tôi đi làm dâu thì có cắt khẩu đi đâu. Bây giờ cán bộ phải giải quyết cho cái nhà này cho tôi hết, nhất là chia, thứ hai là cho tôi hết, không cái gì mà con gái không có quyền đâu. Bác cháu thấy ở trong cái giấy tờ ấy là bác cũng đồng ý là làm giấy chuyển nhượng hiến tặng cho con dâu phải không? Đúng rồi, Đúng. cảnh sát ạ. Lúc đấy thì bác cũng bảo là bác cũng đồng ý, thì tôi bên cảnh sát rồi là bên địa chính người ta cũng làm rõ như thế rồi. Nhưng mà bây giờ là cũng xin nói với cảnh sát như thế này, cũng có bên tư pháp ấy thì người ta cũng có nhầm lẫn một chút, là ở trong đó là cái sổ của mẹ chồng cũ tôi ấy, là ở trong đó thì cũng không phải là hộ cá nhân mà là chủ hộ. Chủ hộ thì theo luật thì chắc là bên cảnh sát cũng biết rồi đấy. Thì bà có 2-3 đứa con, thì ở trong đó thì cái chị Nhiệt này thì cũng có một cái phần ở trong đó. Thì bây giờ chị Nhiệt chị cứ soi mói cái chỗ đấy mà cứ đòi lại cái tài sản. Hôm trước tôi cũng đã lên bên tư pháp thì cũng bây giờ bảo bên tư pháp người ta cũng kiểm tra lại giấy tờ các thứ rồi, thì bên tư pháp người ta cũng nhận lỗi là bên tư pháp người ta cũng có nhầm lẫn. Đấy, thế thì bây giờ thì bên chính quyền người ta cũng đang tìm cách để người ta khắc phục cái lỗi này, thì tôi cũng đang chờ đây. Đấy, nhưng mà chị Nghiệp thì cứ khăng khăng là từ hôm qua là cứ đòi đuổi tôi ra khỏi nhà. Thế không được, hôm nay tôi phải gọi cảnh sát đến để mà nói cho chị Nghiệp hiểu. Tức là chị này vẫn chưa hiểu đúng không? Vẫn chưa hiểu. Thì ở trong đấy thì cũng có thành phần của các chị. Thì thành phần đấy là lúc đó thì nếu mà tôi mà bên tư pháp mà người ta soi để ý ấy, thì cái sổ đấy mà có thành phần của các chị ấy thì tôi cũng không chuộc làm gì đâu. Thì tôi cũng tưởng là bên địa chính người ta cũng làm đúng rồi, thì tôi cũng không biết gì, thì tôi cũng ký vào đấy, xong là tôi mới chuộc lại cái nhà này. Bây giờ nó mới rắc rối như thế.
Thế thì bây giờ cũng mong là bên cảnh sát là xem có cái hướng nào không, là nói cho chị Nguyệt chị hiểu. Nếu mà chị mà nhất quyết ở đây thì chị phải trả tiền về đây đầy đủ cho tôi, là tôi sẵn sàng tôi đi chỗ khác. Còn không trả tiền cho tôi thì chị với lại hai mẹ con chị mới là người có quyền ra đi, thế thôi. Đấy thì lúc nãy tôi cũng đã nói rồi. Thì trước đây thì là bác đã là hiến tặng cho con dâu rồi. Đấy, Rồi. bây giờ tức là bây giờ chị là chưa hiểu, nên là chị về đây là ý là tranh chấp với chị Tuyết Đấy. là không đúng. Với lại đây Đấy. đây với chị Nguyệt bây giờ cũng có phải là chị em ruột thịt với lại chị em nhà nữa đâu. Bây giờ đây tôi với lại em trai của chị này cũng là bỏ nhau rồi, Bây giờ không nếu liên mà quan gì cả. chị mà muốn ở đây thì chị lấy tiền về, nếu mà chị Tuyết đồng ý bán lại thì chị lấy tiền về chuộc cũng được, là chị có quyền ở đây. Nếu mà chị mà không lấy số tiền rồi về chuộc là mua lại căn nhà này thì chị là người không có quyền ở đây. Đấy. Bây giờ bác với lại chị hiểu chưa? Đấy chị Nguyệt, bây giờ chị còn có gì để nói đấy không chị? Công an người ta cũng nói thế rồi đấy nhá. Bây giờ Công an nói thì công an nói chứ, đất là đất của mình, nhà của mình chứ. Nói nhiều nói đấy. chung là với cảnh sát chị này rất là ngang luôn, không bao giờ Nhưng mà là quan trọng nhất là những người được sở hữu cái sổ bìa đỏ này này, có quyền tên. sử dụng đất này này, là đấy là mới là quan trọng. Đấy, người ta là gọi là chủ rồi. Đấy. Đấy, bây giờ Giải quyết kiểu nào thì giải quyết chị chứ. muốn ở đây thì chị cứ lấy tiền về đây giải cho Cho em. đương nhiên là lấy tiền về trả điền. Đấy, chị muốn nói nào thì nói thôi, bây giờ pháp luật người ta cũng nói thế rồi. Chị đã bảo rồi, sáng nay rồi, hôm qua rồi, bảo hôm qua rồi. Đi bán gà, đi cho đi ở chỗ khác rồi, không chỉ nghe con còi công an về nói nọ nói kia. Cái gì cái chị cũng phải là theo pháp luật mà làm, chứ không phải làm ngang như chị đâu. Cái gì cái mình sống vì pháp luật đúng không? Thế bây giờ không có pháp luật thì dân loạn à? Thế bây giờ chị cũng phải hiểu chứ. Hiểu cái gì? Nhà tôi ở chứ lấy đương nhân của Đó là chị nói ngang nói thôi. là tiền. Đấy, tôi nói cho chị biết nhé. Bây giờ chị mà không lấy số tiền về chuộc thì không bao giờ chị được ở đây. Bởi vì sổ là hiện tại là cái sổ bìa đỏ ấy, hiện tại là chị Tuyết chị đã cầm trong tay rồi. Đấy, chị hiện tại là chị chưa có cái gì đúng không? Không có một Đúng cái gì rồi. cả. Cho nên chị là người là không có quyền mà. Nếu mà chị ở đây thì chị bắt buộc phải tìm số tiền đó về chuộc chị Tuyết thì chị mới có quyền ở đây, là chị Tuyết bàn giao sổ cho chị. Đấy, chị mới Ở được. đây là nói thật với cảnh sát là ở đây là nhầm mỗi cái là ở bên tư pháp người ta cũng sai ở cái chỗ là người ta không xem ký. Nếu mà xem ký lúc đấy mà biết có thành phần của con của bác này ấy, thì chưa ký ấy, chưa không ở nhà để mà được sự nhất ký vào đấy ấy, thì đây không bao giờ đây bỏ tiền ra chuộc đâu. Đây cũng biết, nếu mà biết trước như thế đây không bỏ tiền ra chuộc, nhưng mà đây lại không biết, bên chính quyền người ta cũng không, cái lối này cũng không để ý, cho nên bây giờ mới xảy ra như thế là chị Nguyệt chị cứ bắt bẻ chỗ đấy. Mẹ im rồi đấy con nói đấy, mẹ biết không? Biết không? Cháu không À, ai nói thế Tuyết là lấy nhà của im không nói. mẹ ấy, lấy nhà của mình hết đấy. Nói cái gì nhiều để cho con nói. Con mình Tôi không nghe nói- nhá. Tôi nói với công an nhá, tôi không bao giờ tôi lấy tiền về chuộc đấy nhá. Nhà của tôi không Theo chuộc quy đâu nhá. định là chị phải bắt buộc phải lấy tiền về chuộc thì chị mới có quyền là ở đây, mới lại chị về chuộc xong là lúc đó chính quyền người ta sẽ làm giấy thủ tục bàn giao chị sử dụng đất. Đấy thì chị mới Cháu không ai có quyền là chị ở đây. con ạ. Đúng đúng cái gì? Chị muốn làm ngang thì chị cứ làm đi. Đúng Nếu cái mà gì? làm ngang Nhà thì- của mình thì đúng cái gì mẹ? Nếu mà chị còn Lấy đương nhiên Ngang nhà của đường. mình lại lấy tiền về chuộc à? không chịu Mẹ nghe, lý không nào chịu chứ? chấp nhận là mình là sai thì chúng tôi bắt buộc chúng tôi là phải giam giữ chị thôi. Bắt giữ Úi chị. giời, giam giữ nhà tôi là đương nhiên là giam giữ làm gì? Được rồi. Bây giờ nhá, thì cái sổ này thì là sổ chủ hộ thì cũng có thành phần của chị trong này. Nên là trước đây thì chị Tuyết ấy, chị ấy mua cũng chưa được sự đồng ý của chị ký vào đây. Thì bây giờ nhá, thì chị về đi làm dâu, đi bây giờ về không biết, bây đây coi như là
chị chưa biết đấy, bây giờ chị về đây tranh chấp này là cũng là đúng, theo tôi nghĩ là đúng, nhưng mà chị ấy, chị Tuyết ấy, chị đã chuộc lại rồi, đã mua rồi. Thế thì bây giờ nếu mà theo tôi tính là nếu mà con trai của chị là chia cho chị thì chị mới có quyền Em trai mà em trai nhỉ? vâng, em trai thôi. Em trai rồi. Vâng. Đấy, em trai chia cho chị thì chị mới có quyền là ở đây. Đấy, còn một là phương án thứ nhất là nếu mà bây giờ tôi nói này nhé, nếu mà thứ nhất là nếu mà chị Tuyết chị đồng ý là chia cái nhà mỗi người một nửa thì chị phải giả ví dụ trước đây là chị Tuyết đã mua chuộc lại là 200 triệu thì bây giờ là chị phải giả cho chị Tuyết là 100 triệu là mỗi người một nửa cái nhà. Nhưng Là mà đúng. tôi không đồng ý đâu, tôi không đồng ý chia đâu. Bây giờ nếu mà chị nghiệp là một là chị có tiền thì chị sẽ lấy hết thì tôi sẽ bán thẳng luôn, là tôi không ở đây nữa. Thế bây giờ là Nếu mà chị nghiệp mà không có tiền mua cái chỗ đất này thì chị nghiệp hai mẹ con đi chỗ khác mà mua đất chỗ nào ở thì tôi không cần biết. Còn riêng nhà này là tôi là bản thân tôi là tôi không bao giờ tôi chia, tôi không bao giờ tôi gọi là chia một nửa. Với lại cái chỗ 100 triệu trước đây tôi chuộc 200 thì bây giờ chị nghiệp chị trả tôi 100 để mà chị lấy một nửa nhà tôi cũng không cho. Đấy. Muốn làm nào làm, cảnh sát đấy không giải quyết được thì tôi cũng làm đơn lên tòa. Tại vì làm trước đây tên. là chị mua cái chỗ đất này thì chị vẫn chưa được đồng ý các chị đây ký đúng không? Nên Đúng là rồi, bây giờ là tôi cái này là không phải là tôi sai mà là bên tư pháp người ta sai, thì bên tư pháp người ta cũng đã là nhận lỗi người ta sai rồi, nhưng mà bây giờ là cũng đang chờ ở bên tư pháp người ta cũng đang giải quyết cái việc này thì chưa thấy mấy hôm nay cũng chưa thấy bên tư pháp người ta gọi chị nghiệp lên. Hôm trước là tôi lên là bên tư pháp người ta cũng là nhận là người ta sai, là người ta cũng bồi thường cho tôi rồi đấy, nhưng mà đấy tôi bây cũng giờ chưa nếu chấp mà nhận. chị này đòi thật thì chị bắt buộc cũng phải chia cho một nửa cho cái chị này, nhưng mà chị này với điều kiện là chị này phải lấy số tiền đó, một nửa tiền đó về trả cho chị Tuyết này. Bây giờ tôi cũng Thì theo tôi tính là như thế là hợp lý nhất. Bây giờ tôi cũng chưa thỏa thuận được đâu bây giờ. Đấy, bây giờ tức là hai bên cứ thỏa thuận xem như thế nào, nếu mà tôi nói đúng thì cứ thực hiện thôi, nếu không chị không có tiền Đấy, trả. bây giờ chị nghiệp suy nghĩ đi. Bây giờ là chị tìm tiền để trả hết tiền cho em, xong vào đầu là hai mẹ con chị ở đây, em đi chỗ khác. Nếu mà chị mà không có tiền trả ấy, thì chị là phải ra đi. Tuyết vẫn cứ có quyền ở đây thôi, là Đúng chị rồi. là người phải ra đi ấy. Thôi bây giờ tôi cũng không có tiền đâu để tư pháp giải quyết như thế nào đấy. Bây giờ tôi đợi tư pháp gọi tôi giải quyết như thế nào đấy. Được rồi cảnh sát ạ, bây giờ chị nghiệp chị cũng nói như thế rồi thì chờ 1-2 hôm xem là bên tư pháp gọi chị nghiệp như thế nào, xong là lên giải quyết thế nào. Nếu mà chị nghiệp mà đồng ý mà mua hết cái chỗ đất này thì tôi sẽ bán cho chị nghiệp, xong là tôi sẽ đi mua đất chỗ khác. Nếu mà chị nghiệp mà không mua được cái chỗ đất này thì chị nghiệp với lại hai mẹ con chị nghiệp là phải ra đi, muốn ở đâu thì ở, tôi không cần biết thế đâu. Đấy, bây giờ theo ý chị nghiệp là như thế. Đấy, Thì bây giờ chị suy nghĩ nào. Đấy bây giờ tôi thì tôi hiện tại tôi không có tiền để mà chuộc cái nhà này đâu, tôi để tư pháp cũng gọi giải quyết xem như thế nào. đấy là chị nói nha. Trong thời gian chị với bác ở đây là nếu mà sử dụng những cái đồ gì đấy thì cái tài sản gì thì phải được sự đồng ý của chị Tuyết thì chị với bác mới được là sử dụng. Thôi cảnh sát ạ, hôm nay là vụ việc là cũng chưa xong thì tôi cũng đang chờ bên tư pháp, thì cũng như chị nghiệp nói thì chị cũng đang chờ bên tư pháp, nhưng mà bây giờ trong thời gian chờ đợi ấy, bên tư pháp người ta giải quyết đấy thì tôi cũng hôm nay cảnh sát ở đây thì tôi cũng nói luôn với lại chị nghiệp với lại bác nữa là hai mẹ con, thì tôi yêu cầu là chị nghiệp phải ra khỏi nhà tôi. Là trong thời gian qua là chị nghiệp ở đây là chị nghiệp rõ ràng là cái người sai, là nhà của tôi, là thuộc quyền sở hữu của tôi, nhưng mà chị nghiệp cứ đòi đuổi tôi đi ra khỏi nhà. Đấy cho nên là
bây giờ là tôi yêu cầu cảnh sát là dùng cái biện pháp nào tôi không cần biết, nhưng mà phải bảo chị Nghiệp ra khỏi nhà tôi. Đấy, tôi yêu cầu là như thế. Thì Tôi không đi đâu hết. Tuyết mày đi đâu thì đi, nhà là tôi ở, làm thế nào thì làm. thế sao chị không phải đi? Tôi không phải đi, người ra đi là đi Tuyết đi, không phải Thế bây giờ tôi. tôi hỏi này, bây giờ cái sổ này là tên của chị hay tên của em? Tôi không cần biết, tôi là nhà tôi ở. Cảnh sát ạ, bây giờ cái chị này ngang lắm. Được rồi, nếu là bây giờ nhá, nếu mà chị ở đây đúng không, chị ở đây thì bây giờ tôi cũng yêu cầu là bên cảnh sát là làm một cái tờ cam kết cho chị Nghiệp ký vào. Nếu mà trong thời gian chị Nghiệp ở đây mà sử dụng bất cứ cái tài sản gì của tôi mà chưa được phép của tôi, sự nhất trí của tôi cho phép, nếu mà chị tự ý mà làm một cái gì đó mà ảnh hưởng đến tài sản của tôi và làm một cái gì đó ảnh hưởng đến sức khỏe của tôi, thì tôi có quyền tôi kiện cáo chị Nghiệp. Đấy, chị có đồng ý không? Nếu mà chị đồng ý, chị làm cái tờ cam kết vào đây thì tôi sẽ đồng ý cho chị ở. Nếu mà chị không làm cái tờ cam kết, chị ký vào với công an thì bây giờ em xin chị mang hành lý của chị đi ra khỏi nhà em luôn. Bây giờ em không khách sáo cái gì nữa, đây chẳng qua là để bác thôi, còn riêng chị ấy em đuổi nào cũng được. Đấy cảnh sát ạ, bây giờ là chị này chị rất là ngang bướng. Đấy cho nên là bây giờ cảnh sát xem là có biện pháp nào không. Nếu mà chị ấy ở đây thì bây giờ cảnh sát làm một cái tờ cam kết cho chị ấy nhất trí, chị ấy ký vào. Nếu mà chị ấy không ký vào thì bây giờ chị ấy đi ra khỏi nhà tôi luôn. Bây giờ theo tôi Tôi nghĩ yêu cầu là như thế. theo tôi nghĩ thì chị yêu cầu như thế cũng là đúng, nhưng mà theo tôi nghĩ là bây giờ đấy thì hiện tại nếu mà chị mà đuổi hai mẹ con đi thì hiện tại là hai mẹ con cũng không có nhà ở, thì thôi thì cứ tạm thời cho hai mẹ con ở đây một thời gian, xem chờ rồi tư pháp người ta đến, xong bắt đầu lúc đấy giải quyết xong xuôi đâu vào đấy thì lúc đấy sẽ như thế nào thì lúc đấy sẽ rõ, mà lúc đấy sẽ quyết định. Chứ còn bây giờ ấy thì chị thì ở đây thì với lại bác ở đây thì cũng không có quyền gì mà sử dụng cái tài sản gì của chị này, mà cũng không được chưa được sự đồng ý của chị Tuyết này, thì bác với lại chị là người không được sử dụng cái đồ gì của chị Tuyết này. Đấy thì bây giờ tôi nói như thế thì chị có với bác có đồng ý như thế không? Đấy, nếu mà chị mà còn gây quấy rối ở đây thì chị Tuyết chị gọi chúng tôi đến, chúng tôi bắt buộc là phải giam giữ chị. Đấy thì Bây giờ chị Nghiệp mà không ký thì chị Tuyết đã yêu cầu như thế thì bây giờ chị phải ký vào cam kết vào đây. Đấy, ký tên của chị vào đây. Thôi, tôi không ký đâu. Nếu mà không ký thì chị đi Nếu mà ra không khỏi nhà ký em đi. chị là người phải đi ra đấy. Thế thì tôi bây giờ tôi cũng Chị tôi ở được ở đây không? Bây giờ chị ký vào đi. ký thì ký, sợ cái gì? Đấy, chị mà không ký ấy, thì đấy. Còn bây giờ bác thì bác không biết ký đâu. Con gái Thôi, ký. đã ký được rồi. Chị nhá, em nói chị nhá, ở trong này là cam kết. Đây chị bây đã giờ hứa là- đây rồi, chị không được sử dụng tài sản của em mà khi em chưa được nhất trí của em. Mà trong khi đó là từ hôm nay trở đi chị không được đuổi em nhá, không có quyền đuổi em nhá. Đấy, chỉ cần đồng chạm vào em hoặc là sức khỏe của em có vấn đề thôi là công an người ta xích chị đi luôn. Chị hiểu chưa? Hiểu rồi, biết rồi. Đấy, bây giờ chị ký cam kết nhá, chị phải nhớ đấy. Bây giờ chị chẳng có quyền gì nói đến em đâu nhá. Đấy, bây giờ cái vụ việc hôm nay thì tạm dừng tới đây, nhưng mà chưa xong. Vâng. Đấy, thì trong thời gian qua nếu mà đấy như gia đình đã như chị Tuyết đã yêu cầu như thế, chị với lại bác không được động chạm cái gì của tài sản của chị Tuyết. Nếu mà gây rối là động chạm như thế nào thì là chị gọi tôi lên là bắt buộc chúng tôi phải giải quyết theo pháp luật đấy. Đấy, chị nghe rõ chưa? Bác cũng nghe rồi nhá, bác cũng nghe là Rồi, hôm nay cảnh sát cũng nói rồi. cũng không làm cái gì nữa đâu. cháu Đấy. cũng ăn làm Đấy thì nói thế thôi, là ruộng nghe tạm dừng ở đây, nhưng mà đến chờ Xin cảm ơn tư pháp đến thì cảnh sát chúng tôi nhé. lại đến. Vâng. Vâng, cảm ơn nhé. Chào gia đình, chào bác nhé. Vâng, Chào chị nhé. vâng.
Đấy chị hôm nay cũng Anh nói được cũng nắm được luật rồi đấy. Sao chị là phải chạy đi. nói nhiều lắm. Đấy bác ạ, bây giờ con gái của bác là cũng ngang bướng như thế thì thôi bây giờ chị cũng ký vào cam kết rồi. Vâng. Người là con gái là cũng mang thứ là cháu phải cảm ơn thôi. Vâng. Đó Thế cháu cũng cho bác ở vài hôm xem thế nào. Xong là sau đó là giải quyết bên tư pháp nó giải quyết xong là lúc đó thì sẽ rõ cho bác ạ. Vâng. Tôi là hôm nay phải thua thằng cũng ăn chứ. Bây giờ thì bắt tôi phải ký chứ, bây giờ muốn đuổi cái Tuyết ra khỏi nhà còn không đuổi được chứ. Mẹ này cực lắm. Đã biết làm nào. Giờ mình thua rồi. Giờ mình phải thua là thua cũng ăn rồi. Bây giờ thì mình làm nào được nhỉ? Mình suy nghĩ. Ôi nhưng mà mình phải đợi tư pháp nói thế nào rồi trả lời cho mình biết mình mới lại xử lý sau. Mình đuổi hay là như thế nào mình đợi tư pháp gọi mình đã quyết đã. Thôi bây giờ mình cứ đi tạm thời mình cứ ngủ đã, eo thèm tranh chấp gì nữa.